Zoom không ấy? Có. Có nhìn đi ra môn của nó cái. Hết rồi. Zoom không ra mà không. Tú ơi, cố lên! Đấy phải quay nhìn thủ môn, bảo rồi, nhìn cả nó. Nhìn thủ môn nên nhìn làm gì nó. Nhìn đội mình là được rồi. Tú nhìn không? Đấy chỉ cần nhìn Tú thôi mà cần gì phải nhìn đứa khác nhỉ? Cố lên Tú ơi! Nhớ